Theo bạn thì âm thanh hay là phông chữ mới là vua cảm xúc ở trong video? Hãy cùng mình xem trước và sau của hai video này để đánh giá sức mạnh của âm thanh nhé. Hai giây để tạo hiệu ứng chữ chạy tự động đẹp như vậy. Rồi xem qua hai video thì chúng ta cũng thấy là hiệu ứng âm thanh nó rất quan trọng đối với cảm xúc, đúng không nào? Còn phông chữ thì đôi khi lỡ nó cũng đâu có sao đâu. Rồi mấy bà có kết luận gì hãy comment cho tôi biết nha, và đừng quên follow